Xin kính chào quý vị khán thính giả. Trần Bình xin gửi đến quý vị khán thính giả 100 câu thành ngữ, tục ngữ về cảnh đẹp, con người và sản vật. Xin kính mời quý vị khán thính giả cùng lắng nghe. 1. Ai về lục tự mà coi, có sông tắm mát, có soi thả bò, có hến em mò, có sơ mo em kéo. 2. Ăn xứ Bắc, mặc xứ Kinh. 3. Ăn như Nam Hạ vác đất. 4. Ăn bát Đại Thanh nằm chiếu miến. 5. Ăn bát cơm dẻo, nhớ nẻo đường đi. 6. Bạc tỉnh Tuyên, ai có duyên thì được. 7. Bánh dày nếp cái, con gái họ Ngô. 8. Bánh tráng Mỹ Lồng, bánh phồng Sơn Đốc. 9. Bánh tổ Hội An, khoai lang trà kiệu, thơm rượu Tam Kỳ. 10. Bao giờ ngàn hống hết cây, sông Dum hết nước, họ này hết quan. 11. Bút ngọc than, gan tràng cốc. 12. Bưởi đại trà, cam đồng dụ, gà văn cú. 13. Bưởi chi đán, quýt đan hà, cà phê phú hộ, đồi trà thái ninh. 14. Cam tròn, thị vẹo, khế củ queo. 15. Cau phơi tái, gái đoạn tang, chim da ràng, gà mái ghẹ. 16. Cau già khéo bổ thì ngon. 17. Cau hoa, gà giò. 18. Cần tái, cải nhừ, rau muống sột. 19. Cần ăn cuống, muống ăn lá. 20. Chợ eo là chợ nuôi rể, chợ huyện là chợ kể dâu. 21. Chim, thu, nhụ, đé. 22. Chim mía xuân phổ, cá bống sơn trà, kẹo gương thu xà, mạch nha thi phổ. 23. Chim ngói mùa thu, chim cu mùa hè. 24. Chè Thái, gái Tuyên. 25. Chè Yên Thái, gái Tiên Lữ. 26. Chè Quán Tiên, Tiền Thanh, Nghệ. 27. Chín khúc Hói Nai, 12 khúc Vịnh. 28. Có tiền buôn Đông, không tiền buôn Thái. 29. Cơm Văn Giáp, táp Cầu Dền. 30. Cơm chín tới, cải ngồng non, gái một con, gà nhảy ổ. 31. Cối làng Tông, chuông đồng làng Đống. 32. Cổng làng Tò, trâu bò làng Hệ. 33. Chó già, gà non. 34. Trồng đánh, trồng dẫy, không bỏ 27 chợ nông. 35. Chợ Dinh bán áo, Triều Sơn bán nón, Mậu Tài bán kim. 36. Chợ gồm đồ gốm, Phú Hồi đồ đan, tiện đường ghé lại Cảnh An, mua thêm chiếc võng cho nàng đưa con. 37. Chuông trà, trống trụ, mõ Phù Lưu. 38. Cua Phụng Pháp, rau muống hiên ngang. 39. Dâu chợ sò, bò chợ si. 40. Dưa la, húng láng, nem báng tương bần, nước mắm Vạn Vân, cá rô đầm xét. 41. Rốt Đông Ngàn, bằng người ngoan thiên hạ. 42. Đàn ông Mông gia, đàn bà Mông phụ. 43. Đi bộ thì khiếp hải vân, đi thuyền thì khiếp sóng thần hang rơi. 44. Đèo Mô Cao Bằng, đèo Cây Cốc, dốc Mô Cao Bằng, dốc Mỹ Cang. 45. Động Bể Xuân Né, xúc thóc ra phơi, động Bể Đại Bằng, đổ thóc vào giang. 46. Ếch tháng 3, gà tháng 7,
tháng 10, người tháng giêng. 47, ốc gạo Thanh Hà, mật rú Bát Phường, măng cầy huyện Do, gầm ghì chợ huyện, thơm rượu Hà Trung, mắm ruốc Cửa Tùng, mắm nêm chợ Sãi. 48, gà Văn Cú, Phú Lộng Điền, tiền Phú Hậu. 49, gái Giang Hà, nhà gỗ Lim. 50, gạo Đồng Nai, vải Nghệ Tĩnh. 51, gươm vàng rớt xuống Hồ Tây, công cha cũng trọng, công thầy cũng sâu. 52, quê em có dải sông Hàn, có hòn non nước, có hang sơn trà. 53, hội chùa thầy có hang các cớ, ai chưa vợ thì đến hội này. 54, hội An bán gấm, Kim Bồng bán vải, Trà Nhiêu bán hàng. 55, măng kẻ hách, ếch kẻ chai, khoai chiềng mì. 56, 100 cửa bể cũng nể cửa tuần vương. 57, nhất cao thì núi Mồng Gà, thứ hai núi Gấm, thứ ba núi Sườn. 58, nhất trong là nước giếng Hồi. 59, nhất cao là núi Tản Viên. 60, nhất sâu là vũng Thủy Tiên cửa vườn. 61, nhất vui cảnh thú Kim Liên, vui chùa nhờ tượng, tốt sen nhờ hồ. 62, nhất kinh kỳ, nhì nhượng bạn. 63, nhất ngon, nhất béo là cá sông Răng. 64, nem chả Hòa Vang, bánh tổ Hội An, khoai lang Trà Kiệu, thơm rượu Tam Kỳ. 65, nghệ Đông Thành, thanh Nông Cống. 66, nghệ Đông Thành, thanh Đông Biện. 67, người đi quan hóa Chi Nê, má hồng lúc đến, lúc về thì xanh. 68, nhất bi, nhì vang, tam thàng, tứ động. 69, nhất cao là động Răng Màn. 70, núi Tản, sông Đà. 71, oai oái như phủ khoái xin cơm. 72, ốc gạo Thanh Hà, mật già Bát Phường. 73, ổi Quảng Bá, cá Hồ Tây. 74, quan kẻ mọc, thóc Mễ Trì. 75, thành trài chim hót líu lo, sông trài cá nhảy, dục cô lấy chồng. 76, the la, lĩnh bưởi, trồi phùng, lụa vân vạn phúc, nhiễu vùng mỗ bên. 67, thứ nhất kinh kỳ, thứ nhì phố hiến. 68, thứ nhất là bầu Chi Lăng, thứ hai là khế Đồng Đăng Kỳ Lừa. 79, thứ nhất là vạn tam hoa, thứ nhì vạn phố, thứ ba vạn nầm. 80, tiếng ai như tiếng sứ đoài, ăn gạo thì ít, ăn khoai thì nhiều. 81, trai cầu vồng, yên thế, gái nội duệ, cầu lim. 82, trai chợ vạn, gái yên thành. 83, tránh sông cả, gặp phải núi Ba Vì. 84, trời đất hương hoa, người ta cơm rượu. 85, chống văn công, cồng Đông Hải, ải tế quan. 86, vải quang, húng láng, ngổ đầm, cá rô đầm xét, sâm cầm Hồ Tây. 87, vợ xứ Đông, chồng xứ Bắc. 88, vợ đàn bà, nhà hướng Nam. 89, xứ Đông Bạch Sam, xứ Nam Hành Thiện. 90, xứ Nam Thanh Oai, xứ Đoài Cổ Đô. 91, xứ Nam Nhất Chợ Bình Bồi. 92, xứ Bắc Chân Kháng, xứ Đoài Hương Canh. 93, Yên Dương, Tung Hàng, Kim Thành, Quỳnh Khê, Từ Liêm, Đông Ngạc, Bạch Nạc,
Nhật Chiêu. 94. Yến xào Hòn Nội, vịt lội Ninh Hòa, tôm hùm Bình Ba, nai khô Diên Khánh. 95. Yến xào Vĩnh Sơn. 96. Nam sâm Bố Trạch. 97. Cua gạch Quảng Khê. 98. Sò nghêu Quảng Hà. 99. Rượu dâu Thuận Lý. 100. Bánh đa Chợ Cầy, bánh tày Chợ Voi. Trên đây là 100 câu thành ngữ, tục ngữ về cảnh đẹp, con người và sản vật. Xin cảm ơn quý vị khán thính giả đã lắng nghe. Chúc quý vị khán thính giả sức khỏe, hạnh phúc và thành công.